Vietnam may be the biggest winner from the TPP trade deal, but necessary reforms of its state-owned enterprises have been, to be diplomatic, gradual. Joining me is Do Huy Wai from one of Vietnam's oldest securities firms, BIDV Securities. Mr. Wai, explain to me the history of Vietnam's state-owned enterprises and what still needs to be achieved. Thứ nhất là về lịch sử hình thành, cho đến năm 1986 thì nền kinh tế Việt Nam là nền kinh tế tập trung theo mô hình tập trung. Cho đến từ năm 1986, mô hình này đã bộc lộ những cái hạn chế. Việt Nam đã quyết định là chuyển sang mô hình là nền kinh tế thị trường, và theo đó thì khoảng 6.000 doanh nghiệp nhà nước sẽ cổ phần hóa để chuyển đổi sang công ty cổ phần, và cho đến nay thì 4.500 trên 6.000 doanh nghiệp đã được chuyển đổi, đã hoàn tất cái quá trình cổ phần hóa. Các cái công cuộc cổ phần hóa tiếp tục phải được thực hiện một cách mạnh mẽ. Trong các cái doanh nghiệp nhà nước thì cũng có những cái doanh nghiệp, những cái ngành nghề có hiệu quả thì được thị trường quan tâm, nhưng cũng có những cái doanh nghiệp hoặc những cái lĩnh vực mà chưa phát triển thì thị trường cũng không quan tâm. Về mặt tâm lý thì các doanh nghiệp nhà nước mặc dù đã được quyết định của chính phủ, thế tuy nhiên là cái tâm lý của một cái doanh nghiệp nhà nước để sẵn sàng cho cái quá trình cổ phần hóa như vậy là cũng chưa được chuẩn bị sẵn sàng. Đấy cũng là một cái rào cản về mặt tâm lý trong cái quá trình cổ phần hóa. What barriers or challenges are there for international investors? I understand there's some dissatisfaction with customs and tax authorities, for example. Từ năm 2015 trở về trước thì vấn đề thủ tục hải quan và thuế là một vấn đề. Và tuy nhiên là cái việc này thì cũng đã được chính phủ Việt Nam nhìn thấy và đã có một cái quá trình thực hiện một cái cải cách hành chính. Và theo đó thì các cái thủ tục hải quan và thuế của Việt Nam tiệm cận được với lại cái thông lệ của cái ASEAN 6, và trong thời gian tới thì chúng tôi đang phấn đấu là cái thủ tục thuế và thủ tục hải quan sẽ tiệm cận các cái thông lệ của ASEAN 4, và chúng tôi tin rằng là với cái kết quả đạt được cũng như là cái tiến trình sắp tới thì cái vấn đề thuế và hải quan nó sẽ không phải là một rào cản, mà nó lại là một cái điều kiện thuận lợi thúc đẩy cho các hoạt động đầu tư. What areas of the economy are seeing the most FDI activity? Thì trong quá trình hoạt động của chúng tôi thì chúng tôi nhìn thấy có hai mảng. Đối với trong trường hợp mà các cái đầu tư ngắn hạn thì hiện nay là các cái trên thị trường thì những cái ngành nghề về tiêu dùng, về bán lẻ thì đang là một trong những cái ngành mà được có một cái sự quan tâm lớn. Tuy nhiên dưới góc độ đầu tư dài hạn thì những cái ngành nghề như là công nghệ cao, tài chính ngân hàng, công nghệ sau thu hoạch thì đấy là những cái lĩnh vực mà có một cái tiềm năng rất lớn. Vừa rồi thì thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội cũng đã thành lập hai cái thung lũng Silicon, và trong thành phố Hồ Chí Minh thì từ vài năm trước đây thì Intel đã thực hiện cái việc đầu tư vào Việt Nam. Và ở ngoài Hà Nội thì có Samsung, Recon cũng đã đầu tư cái dự án lớn và chuyển cái sản xuất về Việt Nam. Finally, what changes can we expect to see in Vietnam's markets in the coming year? Thứ nhất là về cái cấu trúc thị trường thì sẽ có các cái định chế tài chính, phải có các định chế tài chính cho nó phù hợp với lại cái nền tài chính hiện đại, ví dụ như là ngân hàng đầu tư, ví dụ như là các cái công ty cho vay tái thế chấp. Thứ hai là về mặt sản phẩm thị trường thì các cái sản phẩm mang tính chất những cái sản phẩm phái sinh, rồi các cái thị trường trái phiếu sẽ phải được đưa vào hoạt động. Và cái thứ ba nữa là về mặt khung pháp lý thị trường để cho phù hợp với cái sự quy định của các cái hiệp định FTP cũng như hiệp định PPP, thì các cái điều kiện các cái luật của Việt Nam cũng phải có một cái điều chỉnh thay đổi cho nó phù hợp với sự phát triển này. Và chúng tôi cũng hy vọng rằng là khi mà luật ngân hàng đầu tư ra đời sẽ thúc đẩy cái thị trường chứng khoán phát triển, và chúng tôi cũng hy vọng rằng là khi luật ngân hàng đầu tư ra đời thì chúng tôi cũng sẽ là một trong những cái đơn vị đầu tiên để chuyển đổi sang cái hoạt động theo mô hình của luật ngân hàng đầu tư tại Việt Nam. Do Huy Wai, thank you. Thanks for watching. You can find out more about Vietnam's reforms at worldfinance.com, and please subscribe for more on the ASEAN region as well as all the latest insights from World Finance.